Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin trình bày tiếp tập 13, chương 13, Tam giáo quy nguyên, thời kỳ Phật Di Lặc ra đời. Vâng, lời đầu tiên Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Tuần này Thánh xuất Khảm Phương, sự thật đã tường chẳng lọ phải suy. Quân hùng binh dậy sơn khuê, kẻ khuê cứu nước, người khuê trở trời. Xem thấy những sương rơi tuyết lạnh, lồi bất bình tranh cảnh hung hăng. Một cơn sấm dậy đất bằng, thánh nhân ra mới cứu hằng sanh linh. Lược trao văn võ tài tình, mới hay phú quý hiển vinh lạ lùng. Tam cây gặp hội mây rồng, bỏ chi cá nước vẫy vùng biển sông. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long xin review tiếp là sấm trạng trình qua các tôn giáo thời kỳ Phật Di Lặc ra đời. Về các vấn đề tận thế trong các kinh Phật, cơ hồ không có đề cập đến, mà chỉ thường nói đến định luật thành trụ, hội không của vũ trụ, vạn hữu và nhiều. Song các kinh Phật có cho biết rằng ở khoảng thời hiền kiếp, kể có 5 vị Phật là Câu Lưu Tôn Phật, Câu Na Hàm Phật, Ca Diếp Phật, Thích Ca Mâu Ni Phật và Di Lặc Phật. Cứ theo lời Phật Thích Ca mách trước trong kinh, thì sau này vào đời mạt Pháp thì sẽ có Phật Di Lặc ra đời, là một vị Phật thứ 5 trong tiền kiếp, để nối ngôi Phật Thích Ca giáo hóa chúng sanh. Chừng nào Phật Di Lặc ra đời, đó là một câu hỏi mà đến nay chưa thấy kinh nào định rõ ngày giờ. Nhưng chiếu theo kinh điển đã có trong đạo Phật để mà xét đoán, thì lúc Phật Thích Ca còn đương tiền thuyết pháp, cho đến sau khi nhập diệt tới nay, chia ra làm 3 thời kỳ: chánh pháp, tượng pháp và mạt pháp. Thời kỳ chánh pháp là thời kỳ Đức Phật còn tại truyền thuyết pháp. Các đồ chúng rất tinh tấn hành y theo Phật pháp, cho nên phần đông được ấn chứng Phật quả. Thời kỳ này phóng được 100 năm thì Phật nhập niết bàn. Đến thời kỳ tượng pháp là thời kỳ sau khi Phật nhập diệt 500 năm, có các vị tổ được truyền y bác, thỉnh thoảng nói nhau mà xiển dương Phật pháp, cho các đồ chúng nhờ đó mà tu hành và đắc quả rất nhiều. Song không bằng thời chánh pháp. Thời kỳ này giai dẫn được 1000 năm. Thời kỳ mạt pháp là thời kỳ sau 1000 năm của thời kỳ tượng pháp. Phật pháp suy vi, đồ chúng lãng mất chánh tim, quay là tà tưởng mà chia sẻ nhau ra từng khối, rồi mạnh ai nấy lo tranh giành đoạt lợi, bỏ luống Phật pháp. Cho nên ít có người được chứng quả thời kỳ này kéo dài cả 10.000 năm. Như thế, chiếu theo Phật lịch, năm nay 2526 năm,
thì đây mới tới là lúc Phật Di Lặc giáng sinh. Nhưng sự phân định thời gian ấy quả đúng chăng? Và thời kỳ mạt Pháp diễn ra thế nào? Để nhận thức đã đến hay chưa? Và ngoài Đức Di Lặc ra còn vị nào ra đời cứu vãn cho thời kỳ ấy nữa chăng? Trong kinh Pháp Trụ có kể rằng hồi Phật gần nhập Niết Bàn, có di chúc với Ngài A Nan rằng: sau ta nhập Niết Bàn rồi, đến thời mạt Pháp, các môn đệ của ta bỏ các giáo pháp, cứ tập theo cái thuyết không chánh đẳng, chẳng chịu tu giới theo tu huệ, lại nhóm nhau những đồ hung đản ác. Thấy ai có giữ được giới hạnh thì sỉ nhục chê bai. Vì cớ ấy nên các vị thiên long buồn rầu mà xa lìa. Còn các vị đại thần và trưởng giả thì không sanh lòng tin kính Tam Bảo, làm cho chánh pháp muốn diệt. Từ ấy đám tỳ kheo ấy tạo ác càng ngày càng lắm. Rồi nhờ đó có những người tỳ kheo khác biết giữ gìn sự thanh tịnh tu hành, lại đem giáo pháp của Như Lai mà diễn nói cho loài hữu hình nghe, làm cho cả thảy đều được phần ích lợi. Khi ấy lại có các vị quốc vương, đại thần, trưởng giả, cư sĩ và những thiện nam tín nữ đều sanh lòng thương tiếc chánh pháp của Phật, thờ phượng ngôi Tam Bảo, cúng dường, cung kính, tôn trọng, ngợi khen hết lòng, hết sức ra, hộ trì cho đặng trồng ân. Đó là lúc vị Bồ Tát lấy cái bổn nguyện rất to lớn mà sinh ra đời ấy, định giữ gìn Phật Pháp và làm ích lợi cho chúng sanh là như vậy. Xem thế rồi nhìn lại cuộc đời hiện nay, không khỏi khiến cho người đời băn khoăn, sanh ra nghi vấn. Huống chi ta đọc qua các kinh đại tập về khoản phân định thời kỳ Phật diệt, độ càng làm cho ta phân vân hơn nữa. Cứ theo kinh đại tập thời kỳ sau thì Phật tịch diệt chỉ có 2.200 năm, phân làm 5 thời kỳ như sau. Một là 500 năm thứ nhất, thuộc về thời kỳ giải thoát kiên cố, nghĩa là trong thời kỳ này, những người đạo nhân căn, tánh cao siêu, trí huệ sáng suốt, y theo giáo lý của Phật mà tu hành, đều tùy theo phẩm hạnh mà chứng quả giải thoát. Hai là 500 năm thứ hai, thuộc về thời kỳ thiên định kiên cố, nghĩa là trong thời kỳ này, phần nhiều hành giả căn tánh tinh cầu, trí huệ điểm tịnh, y giáo lý mà tu tập các pháp thiền na, đều tùy theo phẩm hạnh mà chứng đặng quả hữu lậu hay vô lậu của hàng đại thừa hay hàng tiểu thừa. Ba là thời kỳ 500 năm thứ ba, thuộc về thời kỳ đa văn kiên cố, nghĩa là trong thời kỳ này, phần nhiều hành giả tâm tánh sáng láng, tánh chất linh lợi,
y Dạ. theo Dạ 12 mô Phật. bộ kinh Phật dạy mà tu hành, hiểu thấu các môn giáo lý, hạnh quả và các phép đốn tiệm. Dạ. Vâng, thưa Dạ các mô bạn, Phật. Thanh Long Vlog review cái video này là sấm trạng trình qua các tôn giáo. Xin hết tập 13, chương 13 và Thanh Long sẽ tiếp theo chương 14. Xin các bạn đăng ký, ủng hộ và xem quảng cáo để Thanh Long Vlog có động lực làm những video kế tiếp của sấm trạng trình Nguyễn Bỉnh Kim. Thanh Long Vlog xin thân chào và chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc Dạ. và gặp nhiều Dạ mô may Phật. mắn trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn.